I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry! Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Man, what a drop! And don't worry, your cutout is fine. Forget that! Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al! There's something moving down here! Barry, it's a taken! Use a flare, Barry! Yeah! Barry, are you alright? I'm good, Al! I'm great! Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? Thanh niên cứng. You're gonna have to find your way around to the farm, Al! I'll be waiting! Barry, just wait for me, okay? Al! I'm not staying here! It's suicide! I'm going to the farm! I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's Rambo. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Chả hiểu cái anh Barry, anh cứ ôm cái bìa của anh Alan Wake, hình Alan Wake là cái gì? Trông chạy. Hài quá. Rất là bực mình nhá, là nãy mình ghi hình mình lại không quên mất, không mình bấm không ghi. Ra mình chơi nhờ mình quên mất không bấm ghi hình, thế là phải chơi lại một đoạn. Đoạn ngắn thôi. Thế nhà. Đấy, chỗ này. Thấy cái này. Đồ. Bật đèn thôi. Úi dồi. Úi dồi. Rồi. Vịt. Mình sẽ xem lại cái này là trên mình lấy rồi. When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears. Okay, trong khoảng thời gian bắn mình cũng không rõ được cái nội dung nó như nào, nhưng mà về cơ bản là có cái anh Walter này sẽ đến cái Anderson Farm. Mình thì lại không nhớ cái anh Walter là anh nào. Đầu tiên. Ui rồi cái này nó vẫn chưa. Thế nhỉ? Bật mẹ cái đèn này cho chứ. Ui rồi. Đây là nào. Ui rồi nè. Trong khi đấy thì nhân vật chính của chúng ta chạy quá chậm. Ui rồi. Nghĩ đây là cái đường. Nãy mình chỉ chơi đến đoạn này mình phát hiện là chưa. Ôi, đèn này kia là đèn này đèn này bật. Ui dồi, bị cái đập vào người cũng chết. Bị cái xe gòn này đập vào người. Đấy, con này vẫn là Shadows crawled over the gate. I needed a light to destroy them to get through. có ngay cả cái đèn pin mới đâu. Đấy, menu script. Nó là ghi xem nó ghi cái gì này.
Nightingale Agent unrest. Nightingale stared at the passed out rider. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest. Mình không hiểu sao là cái ông đặc I vụ hoped there'd still be a working generator somewhere around here to power up the đây, old ngay lights by đây. the gate. Mình không hiểu sao là cái ông đặc vụ Nightingale này ông ấy có thù mình sao mà ông làm căng thế nhỉ? Đuổi khắp nơi, đây nó ghi vậy. Tí nữa lại gặp lại ông ấy trò chuyện này, bắt tay này. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Lại cái này. Rồi ôi, quả này là ngang căng rồi. Ui, gió nó lại nổi lên, lại nhái thật. Chết rồi. Căng quá rồi. Chết rồi. Đây, đây, đây. Ui rồi, nơi nào. Chết rồi. Ui dồi, ui dồi. Ui rồi. Ui rồi. Để dụ ra cái này chứ. Ui rồi, nó lùa. Không nhỉ. Tình huống xấu nhất đã xảy ra. Đó là không có súng mà đối đầu với mấy cái bọn này. Sao mà lấy được bọn này? Cứ tưởng nó có ném này. Cái dìu đi mà đâu mà nó phi nhiều thế chứ. Phải chỉ cách là làm choáng nó để bọn luôn xảy ra thì té. Ủa đỉnh này, thế nhỉ? Để chạy chậm vãi nhái luôn đấy. Thế nhỉ? Đấy đỉnh. Ghê thật đấy. Bọn này khó chịu thế nhỉ? Không cho mình một cái gì rồi. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Mẹ mới giật 3 phát. Như kiểu là nó bắt mình phải chết một lần rồi đấy, rất là mệt mẹ cha. Ui dồi, đứng ngay bên này là chờ mình luôn này. Ui dồi, lại mẹ ông chạy như con lợn. Đấy, mẹ chết chứ lại. Ui dồi, chết thế nhỉ, một chỗ này. Ui rồi lại chết rồi. Không hiểu cái đoạn này như nào. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Mẹ cái máy nổ cho chết này, ghét thật tự. Ghét thế nhỉ. Only the free assets are
Mình nghĩ là mình chạy, mình không đứng. Ô, vẫn là chạy này kìa. Có đường mòn này. Mình nghĩ là mình phải chạy chứ đừng có đứng lại giật cái máy nổ quả toi. Ui dồi, ui dồi, ui dồi. Căng quá. Chèo nữa. Đấy, lần trước mình chết là đúng là ngu, đứng lại giật cái máy nổ quả toi rồi. A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Okay. Ôi dồi ôi, chém. Ôi rồi. Ui, cắm trại. Đèn ngon hơn, đèn to hơn mà. Bình nước vẫn không có súng. Cũng là sinh tồn, survival. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Cái này là anh Walter này. Anh Walter anh mà này. Úi dồi, có cửa này. Trông là thân thiện hết kìa. Đón khách tận tình. Ui dồi, đi vào chỗ này. Như lần trước mình bảo là mình rất là ghét cái đoạn nào mà nó không cho mình vũ khí nhá. I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. Okay. The dark presence followed the choreography laid out to it in the manuscript, growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chained to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free. Thực tế bóng tối đang lớn mạnh lên. Có flare. Còn cái chống đỡ. Rồi ôi. Ui, tí dẫm. Chết bẫy. Cẩn thận sẵn nè. Ui, tiếng gì đấy. Vọt. Cái này lại không chạy nhanh được cơ. Ui, tí dẫm. Ui, ánh sáng ấy, ngon quá. Help me. Ui. No. Chưa, xem mà. Cái này nó nói cái gì đây? The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before. Ok, chắc là về những cái bệnh nhân thoát khỏi cái khu đấy. Thì mình phải mở cái này lên này. Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm.
Càng quá nhà. Ít lại có đạn mà xuống. Nãy mình đi ăn kia không nhỉ? Đi vào đây chứ. Đây là cái gì? Đằng sau nhà. Đây là cái nhà này, vậy cái nhà này. Vậy. Ui. Ui rồi. Trên này chả có gì. Sao là đi đường này không? Ở đây đâu. Cái chỗ đây nó chả có gì, nó chỉ là lấy bình nước này. Chuẩn bị. Ui rồi ôi. Lốc nó đã nổi lên. Ui giời. Theo xung quanh. Nó bẫy quả này là to luôn đấy. Ui. Ui. Ui, nghe tiếng đằng sau rồi. Ui. Vậy là nó luôn là tấn công của mình. Đây mà dẫn con bẫy là to luôn. Vậy vẫn còn à, trời ơi. Ôi rồi. Chưa rồi 2 thằng, 3 thằng. Chưa. Đã quay rồi. Cái bẫy đâu. Tè. Ui nèm. Có đây cái nhà rồi, có đây cái nhà rồi. Ui ôi nèm. Ui đằng này có luôn này. Ui. Ui rồi. Đấy mà không tới kịp mà toi. I could see the car, but there was no sight of the driver. Ok, mình đợi một chút. Ok, chắc là mình sẽ dừng ở đây một chút này. Rồi tí chút nữa mình sẽ quay lại. Ok, mình tiếp tục. Bạn đợi mình chút. Ok. Trong nhà rồi này. Hello? Anybody here? Barry! No! Danny, you're not! Please! What are you? No! Don't! I'm sorry! Tầng 2 là... Trên gần nào? I know you. Walter. You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know. It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie.
The best friend's suddenly the bad guy. Who wrote this crap anyway? Hình như là mình đợi cho, hình như là cái anh này, Walter này đã, phần trước là Walter. Danny had stepped out, but what stumbled back in was something else. Something alien. A monster. Walter tried to kill it, first with his fists, then a chair. It wouldn't die. Instead, it kept coming, unaffected by the beating it had taken. After Walter managed to kick it down the cellar stairs, fear took over. He ran, got behind the wheel, gunned the engine. The booze wouldn't make him forget, but he knew he had to try. Nghĩa là anh Walter này, anh ấy đã giết cái ông anh Danny, vì anh Danny biến thành bọn này. Rồi từ đấy phi xe lên đây. Đấy, nói chung là các bạn nếu mà rất là hay, các bạn nếu mà chịu khó thu thập thì mình sẽ có nhiều thông tin. Every possible course in my head. If I continue like the dark presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who will help me. I'll make it happen. TV cháy luôn. Nghĩa là chúng ta biết được rất nhiều thứ đúng không? Có nghĩa là anh này đã viết chính mình là nhân vật chính trong cái câu chuyện để có thể tự giải cứu mình, với cả cứu được để cứu vợ nữa. Đấy. Rất là hack não. Ui giời. Rồi các bạn đợi cho mình kiểm tra ghi hình cho này. Đèn. Ok, tiếp tục. Ui giời, rồi tiếp cho mình. Ui, khỏe thế. Let me guess. Danny, huh? Anh này là Danny à? Bạn của anh thế là cái này là cái tờ này là Danny had stepped out, but what stumbled back in was something else. Something alien. A monster. Thế là anh này chạy nhưng mà anh ấy chưa chết, anh đi theo à? Thủ dài thế. Đi theo đến đây lại cuối cùng vẫn để mình để mình giết. The front door was locked. Đây vậy. Anh Danny trâu thật đấy. Mà đùa không nhảy được. I could climb out through the broken window. The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast.